Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tu La Thần đã xuất hiện trong khảo nghiệm của Đường Tam với mong muốn hắn sẽ trở thành truyền nhân đời tiếp theo của ông. Thần lực Tu La tuy mạnh mẽ nhưng đáng tiếc, Đường Tam lại lần nữa từ chối nó. Sau khi hoàn thành quá trình cải tạo lại hồn cốt, nhiệm vụ cuối cùng của anh ấy chính là khôi phục lại Tam Xoa Kích đã bị mất đi Hải Thần Chi Tâm. Nhớ lại lời từng nói của Hải Thần trước đó, Đường Tam lấy ra viên kình châu lúc trước thu được trong đầu Thâm Hải Ma Kình. Muốn thông qua cửa ải thứ 8, tác dụng của khối kình châu này là rất lớn. Ngay khi quá trình này bắt đầu, Tam Xoa Kích đã tự động bay lên cái bục tròn trước mắt. Đường Tam cẩn thận đem khối kình châu trong tay khảm vào lỗ khổng trên thần kích. Đồng thời, ánh mắt Đường Tam bình thản nhìn chăm chú vào Hải Thần Tam Xoa Kích. Cứ như vậy không ngừng đem Hải Thần chi quang của mình rót vào. Thời gian không ngừng trôi qua, cho dù là tinh thần lực có cường thịnh đến mức nào, chung quy cũng là có hạn. Huống chi lúc trước, Đường Tam đã trải qua khảo hạch của thất tình, đã tiêu hao một lượng lớn. Dần dần tinh thần lực của hắn cũng đã bắt đầu khô cạn, thậm chí đã có chút kiệt quệ. Thân thể Đường Tam đã bắt đầu run rẩy, sắc mặt tái nhợt, dấu ấn Hải Thần trên trán hắn cũng trở nên ngày càng ảm đạm hơn. Và không phụ lòng của hắn, 8 cái bục tròn dưới chân Đường Tam đột nhiên dần dần sáng lên. Ngoại trừ cái bục thứ 8 đang dừng trước mặt hắn, 7 cái đại biểu cho cửa ải thất tình đã bắt đầu chậm chậm quay tròn xung quanh. Cái đầu tiên phát động chính là thứ đã tiến vào thần cấp. Bát Chu Mâu dưới sự cố gắng của Đường Tam đã tiến hóa thành Hải Thần Tam Cánh. Theo đại lượng năng lượng dung nhập vào cơ thể, cảm giác lực lượng tràn ngập toàn thân, ánh mắt Đường Tam đã từ sự kiên định bắt đầu chuyển sang lanh lợi hơn. Cùng với việc Hải Thần chi quang một lần nữa chiếu sáng, thanh Hải Thần Tam Xoa Kích được nó chiếu rọi cũng bắt đầu xuất hiện biến hóa. Giống như đã bị ý chí kiên định của Đường Tam ảnh hưởng, từng cái bục tròn nhỏ liên tục bay đến dung nhập vào người Đường Tam. Sau quá trình cải tạo, anh ấy đã khoác trên người Hải Thần thần trang, đồng thời cầm trên tay Tam Xoa Kích đã hoàn toàn khôi phục. Nhìn bộ dáng toàn thân bao phủ trong bộ khải giáp màu lam kim sắc, sau lưng 8 cánh mở rộng, bày ra khí thế không gì sánh kịp của Đường Tam, trong lòng Tổ Vũ hiện tại cực kỳ rung động. Ngay lúc này đây, thanh âm mạnh mẽ, tràn ngập sự cung kính, từ bốn phương tám hướng ầm ầm vang lên. Hải Thần khảo hạch thứ 9 hoàn thành, Hải Thần thần lực hoàn mỹ kết hợp, Hải Thần tái hiện, tất cả các hồn hoàn được tăng lên 5 vạn năm. Không chỉ có hắn, đồng dạng ở Hải Thần Điện, đám lục quái có công hỗ trợ Đường Tam trong quá trình truyền thừa, cũng đến lúc gặt hái được quả ngọt. Rung động nhất là Tiểu Vũ, đỉnh phong nhất cấp khảo hạch hoàn thành, khen thưởng phải nói là chồng chất, cấp bậc hồn lực tăng lên 10 cấp, tất cả hồn hoàn gia tăng tu vi lên 2000 năm, ngoài ra còn được thưởng cho 3 cái hồn hoàn thần ban. Mà cùng lúc đó, trong đầu 5 người bọn Đới Mộc Bạch cũng đồng thời vang lên một âm thanh, phụ trợ Hải Thần truyền thừa thưởng cho một cái hồn hoàn thần ban. Mà trên thực tế, những phần thưởng mà đám Sử Lai Khắc lục quái nhận được cũng không chỉ có bấy nhiêu. Ngay tại thời điểm Đường Tam giơ cao thanh Hải Thần Tam Xoa Kích lên, 6 đạo quang mang lam kim sắc phóng thẳng ra, phân biệt chiếu rọi lên thân thể bọn họ. Tại thời điểm hoàn thành quá trình truyền thừa Hải Thần, Đường Tam hấp thu phần lớn năng lượng, còn dư lại một chút. Đối với hắn mà nói, một chút thần lực này đương nhiên không tính làm gì, nhưng đối với đám Sử Lai Khắc lục quái mà nói, đây chính là năng lượng thần cấp 3. Sau khi nhận được năng lượng dư thừa của Hải Thần thần lực, hồn lực của đám Sử Lai Khắc lục quái cũng đều đã tăng lên đến đỉnh phong, cho dù là Tiểu Vũ, hồn lực cũng đã tăng lên trên 90 cấp rồi. Cũng trong lúc này, tại Võ Hồn Đế Quốc, trong một căn phòng tối đen như mực, một thân ảnh toàn thân màu tím sẫm đang đứng đó, trước mặt nàng là một cánh cửa lớn phát ra ánh sáng màu tím đen. Sau hơn 20 năm tự thân tu luyện, Bỉ Bỉ Đông rốt cuộc cũng đã tiến vào khảo nghiệm cuối cùng để trở thành La Sát Thần. Quá trình diễn ra vô cùng thống khổ, trái tim Bỉ Bỉ Đông vì bị thần lực đè ép mà như muốn nổ tung. Tuy nhiên, nghĩ đến việc không lâu nữa, khi thần vị của nàng được tái hiện, cả Đấu La Đại Lục sẽ hoàn toàn nằm trong tay của nàng, Bỉ Bỉ Đông cố nén cơn đau mà cắn răng chịu đựng. Quay lại với Hải Thần đảo, Đường Tam lúc này đã chân chính trở thành Hải Thần. Trong tiếng nổ ầm vang, một cột sáng lam kim sắc khổng lồ phóng lên cao, hóa thành một đạo Hải Thần thần lực không gì sánh kịp thẳng, xuyên thẳng lên 9 tầng trời. Đại hải sôi trào, nước biển trong nháy mắt dâng lên cả trăm mét, tất cả sinh vật trong biển lúc này đều điên cuồng hướng lên mặt biển mà nhảy múa. Toàn bộ cư dân trên Hải Thần đảo lúc này đều đã kéo nhau ra những nơi trống trải, hướng về phía Hải Thần Sơn mà quỳ lạy. Tại bờ biển thì Nhiệt Tuyết đồng thời mở to hai mắt nhìn về phía cột sáng lam kim sắc trên bầu trời, nàng thở mạnh một hơi, lẩm bẩm nói: "Rốt cuộc cũng hoàn thành rồi à, ngươi quả thật không có làm ta thất vọng, Hải Thần Đường Tam, ta ở chỗ này chờ ngươi." Nâng tay lên, thiên sứ thanh kiếm chỉ thẳng lên trời cao, hình thành một đạo quang mang xích kim sắc khổng lồ. Đây chính là lời kêu chiến của nàng dành cho tân nhậm Hải Thần Đường Tam. Đến đây thì cũng hết tập 260 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.